Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm trước mình vừa được một người bạn chỉ cho cách nấu món súp hột vịt lộn rất ngon và bổ dưỡng, lại dễ ăn, phù hợp cho cả trẻ con và người lớn. Nước súp có vị ngọt đậm đà và thơm ngon tự nhiên từ hột vịt lộn, đặc biệt rất thơm và không tanh chút nào luôn. Trời mưa lạnh lạnh, cả nhà quây quần xì sụp nồi súp nóng hổi này thì không còn gì bằng, bảo đảm hết sạch. Rất cảm ơn bạn Đà Lê đã chỉ cho mình công thức này. Bạn nào có ý tưởng món ăn hay muốn chia sẻ đến mọi người, bạn có thể gửi về cho mình qua email kobabinhdương.channel@gmail.com. Mình sẽ thực hiện video kèm theo lời cảm ơn đặc biệt đến các bạn nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Mình có ở đây là 16 trứng hột vịt lộn. Mình đã rửa sạch. Bây giờ mình đem đi luộc nha. Cho nước vào ngập hột vịt lộn. Sau đó mình bật bếp và đun ở lửa vừa. Mình luộc khoảng 15 phút tính từ khi nước sôi nhé các bạn. Để làm món súp này, mình chuẩn bị thêm táo tàu, táo đỏ và kỷ tử. Mình đem những nguyên liệu này đi ngâm với nước cho nở nha. Ngâm khoảng 10 phút. Hột vịt lộn đã luộc chín rồi, mình vớt ra để nguội và lột vỏ ha. Giữ lại hết nước trong hột vịt lộn nha các bạn. Nước này rất ngọt và giàu dinh dưỡng lắm. Sau đó táo tàu, táo đỏ và kỷ tử rửa sơ lại cho sạch. Món này không thể thiếu gừng, ăn rất hợp và ấm bụng nữa. Gừng đã lột vỏ, mình cắt lát mỏng. Sau đó mình cắt sợi nhỏ. Rau răm cũng vậy, mình cắt nhỏ ra ha. Tiếp theo mình nấu nước súp. Các bạn có thể dùng nước hầm xương gà hoặc là xương heo đều được. Để tiện lợi ở đây thì mình dùng nước hầm gà đóng hộp này. Loại này rất thơm ngon và ngọt nước, không hề bị gắt đâu nha. Cho 1 lít nước hầm xương vào đây. Và mình thêm vào nửa lít nước lạnh nữa. Thử lại nước dùng và mình nêm vào đây 1 muỗng canh rưỡi hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê muối, khuấy cho tan. Tùy vào loại nước dùng sử dụng mà bạn nêm nếm lại cho vừa khẩu vị gia đình mình nha. Và nấu cho nước sôi riu riu. Lúc này mình thêm vào đây táo tàu và táo đỏ. Hớt bọt nếu có nha các bạn. Tiếp theo mình cho hết hột vịt lộn đã lột vỏ vào. Nhớ cho hết phần nước trong hột vịt lộn vào luôn nha các bạn. Nước này làm nước súp rất ngọt và ngon đặc biệt luôn đó. Thêm kỷ tử vào sau cùng, vì kỷ tử mình cho vào lâu trong nước sẽ có vị chua đó. Đợi sôi lên rồi mình tắt bếp luôn nè. Rắc thêm gừng sợi và rau răm nữa là sẵn sàng dọn ra bàn được rồi đó. Món này mình ăn nóng trên bếp như vậy ha, để giữ ấm ở lửa nhỏ nha. Vừa ăn vừa xích xoa. Trời mưa lạnh mà làm món này cho gia đình thưởng thức thì còn gì bằng. Mình múc ra chén dùng thử nha. Hột vịt lộn nè, thêm chút táo đỏ và kỷ tử, chan nước súp nóng hổi, dùng với gừng, rau răm, rắc chút tiêu nữa. Ôi chà, ngon lắm luôn các bạn ơi. Bạn nào thích thì mình có thể chấm thêm với muối tiêu chanh ha. Các bạn yên tâm, món này mình không dùng gia vị thuốc bắc nên rất dễ ăn.
Không có mùi như thuốc bắc đâu, chỉ có mùi thơm và vị ngọt từ táo đỏ và táo đen mà thôi. Đặc biệt là nước súp có vị ngọt tự nhiên, đậm đà từ hột vịt lộn mà không cần chút bột ngọt nào. Cùng vào bếp làm món ăn ngon và bổ dưỡng này cho cả nhà cùng thưởng thức nha. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabìnhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.